nhưng khi mùa đông đến, ếch ăn nhiều muỗi để no bụng trong suốt mùa đông. Khi no bụng, ếch chui xuống lòng đất để ngủ. Tổ của tôi ở dưới cùng. Nhanh lên, hãy chạm nhẹ vào các khối đất và đưa tôi đến đó. Mùa đông sắp đến rồi, Sóc sẽ thu thập nhiều loại hạt để ăn trong mùa đông. Tôi muốn thu thập những loại hạt này. Sóc giấu các loại hạt đã thu thập được vào trong lỗ ở hốc cây và ăn một hạt bất kỳ khi nào Sóc thấy đói. Nhím cần thu thập lá cây để làm tổ cho mùa đông. Xin chào, tôi là Nhím. Hãy giúp tôi nối những chiếc lá. Lần này tôi cần những chiếc lá có màu đỏ. Tôi cũng cần một số lá màu xanh.
Nhiễm thích đặt nhiều lá cây trong tổ của mình vào mùa đông. Ơi, trời lạnh quá, hãy giúp chúng tôi đặt những chiếc lá vào trong tổ. Bạn có thể giúp tôi đặt vào tổ theo cách này không? Nếu bạn có thể đặt tổ theo cách này, cảm ơn. Tôi cũng muốn một chiếc tổ như thế này. Thank you.